hồ B52. Hôm nay có nhiều khách đến thăm. Đây, khách của tôi đây, đoàn khách khác của tôi 4 người. Đấy, họ rất là thích thú để đến tham quan cái hồ này. Họ rất là ngạc nhiên bởi vì tại sao người Việt Nam lại coi tất cả các cái nước trên thế giới là bạn, gác lại quá khứ và hướng đến tương lai. Họ nghe tôi giới thiệu về điều đấy và họ đã đến đây để tận mắt chứng kiến những cái di sản còn lại của kháng chiến chống Mỹ.